to mọi người. Mãi mình gỏng được nó lên đấy mọi người. Còn to chưa mọi người? Mãi mình gỏng được nó lên. Còn to chưa? Cắn này mọi người. Mình không có thế rút nó lên mọi người ạ. Được không mọi người ơi, con này to không mọi người ơi? To không mọi người ơi? Vàng ươm, to không? Đã quá, đã quá. Mất mấy miếng mồi của mình. Ôi giời. Lên đi, cắn đi. Cắn rồi mọi người. Cắn rồi. Cắn rồi mọi người, nó rút dây này. Mọi người, con này cũng to ấy, nó giật mạnh lắm mọi người ạ. Dính vào con này, dính vào. Ui dồi ôi, tí đã tụt nữa mọi người ơi. Này được con to không? Mình túm đầu nó, may tí nữa tụt. Mọi người, con này to mọi người. Tí nữa thì tụt, tí nữa nó tụt xuống dưới. Mình tắt máy mình đi lần hang tiếp nha mọi người. Mình câu cho mọi người cùng xem nhé. Cắn luôn này mọi người. Cắn luôn này. Cắn luôn. Nó dùng dính nước này. Ây, con này cũng vừa đấy. Cắn đi. Rồi. Ui ôi, con này to mọi người ơi. Con này to. Con này to đấy mọi người. Con này to đấy. Ui, căng lắm mọi người ơi. Con này to. Thôi, rách mồm rồi. Rách mồm nó rồi. Có được không? Cắn. Ôi thôi, lại to rồi. Ui, sao thế? Con này to ấy mọi người. Thôi. Lên đi. Mọi người ơi, con to chưa mọi người ơi? Con to chưa mọi người ơi? Ui giời, nó ăn mất mấy khúc con mồi của mình rồi. Được con to không mọi người? Nghỉ mãi nó mới lên được nó đấy mọi người ơi. To không? Đúng quá, đã quá. Mọi người ơi, mình nó lên luôn này, cắn luôn này.
con này to chưa mọi người ơi, con này to chưa này. Ui trời ơi, con này to, vừa to vừa to, vừa dài này mọi người ơi. Con này to chưa? Cắn luôn mọi người ạ. To không mọi người ơi? Ui trời ơi. Ui sướng, được con to vàng ươm mọi người ơi. Cân. Nhìn thấy đầu nó luôn mọi người ạ. Nó tốt luôn rồi. Mọi người ơi, con này to đấy mọi người. Cắn bình tĩnh thôi, cắn vào nữa đấy. Úi giời mọi người ơi. Lên. Mọi người ơi, được con to chưa? Mọi người ơi. Con này nó tốt run của mình mấy con run rồi. To không mọi người? Mở gươm. Ui, đã, cực đã luôn. To không? Giờ mình đi lần hang để câu tiếp nha mọi người. Tôi tìm được cái hang mới này để mình câu cho mọi người cùng xem nha. À có, nó đủ nước lên này. Nó đủ nước lên đấy rồi. Nó đủ nước lên mọi người này. Cắn rồi. Con này nó gì căng lắm mọi người ơi. Con này nó gì căng lắm mọi người ơi. Ui gặp hàng khủng rồi mọi người ơi. Mọi người ơi, con này to không mọi người ơi? Con này to không? Ui, cắn hàm trên này. À cắn luôn rồi. Cắn luôn.
Nó cắn vào đấy. Con này to chưa mọi người ơi. Mọi người ơi, con này to chưa? À, mọi người ơi. Đang lên nữa. Con này vỡ mình móc lên thì nó đớp tay mình lên. Con này dữ. À, cắn luôn. Cắn luôn. Con này to ra đấy. Thằng lắm. Chúng con này to. Con này to mọi người ạ. Con này to vừa dài này. Con này vừa to vừa dài. Ui giời. Mình câu cho mọi người một chắc nhé. Cắn luôn này. Cắn. Ui, mất mùa rồi. Cắn luôn. Nó đùn nước lên này mọi người. Cắn luôn. Lên đi. Lên. Được con nữa này mọi người ơi. Con này cũng to đấy mọi người ơi. Hàng nữa này. Bây giờ mình câu cho mọi người cùng xem nhé. Ủa, cắn rồi mọi người. Cắn. Mọi người ơi, con to không mọi người ơi. To con này mọi người ơi. Được con to. Được con to mọi người. Tí nữa ra ngoài. To mọi người. Được con to. Tí nữa thì ra ngoài. Mình tắt máy mình đi lần hang ấy mọi người nhé. Con này cũng to đấy mọi người. Ui dồi ôi. Ôi rồi, thôi rồi. Lại trượt rồi. Cái hang nó rộng quá. Nó vắn dây. Không biết nó có cắn lại không đây mọi người. Con này to đấy. Cắn lại.
Được con to mọi người ơi. Con to không mọi người ơi.